không. Sau khi các bạn móc xong 5 mũi bính, các bạn quay ngược sản phẩm lại, các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ mũi bính thứ 5 này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Sau đó các bạn mới tăng lên 6 mũi bính. 1 2 3 4 5 6. Thì sau khi các bạn tăng xong 6 mũi bính, 3 mũi đầu tiên là 3 mũi đại diện cho một mũi kép và 3 mũi tiếp theo là 3 mũi cao chân. Nó giống như là chúng ta đang móc ở ngay chỗ cái mũi đơn mà chúng ta vừa móc đây. Cái mũi đơn này nó giống như là cái mũi đơn ở bên dưới của cái cụm V. Thì hiện tại chúng ta đang thực hiện một nửa cụm V còn lại, có nghĩa là một cụm V của chúng ta sẽ có một mũi kép, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Thì chúng ta một nửa của cụm V bên này, một mũi kép và 5 mũi bính, nó sẽ rơi vào, nó sẽ nằm ở cái phần một nửa của thân sau, và một nửa thân trước của chúng ta sẽ còn lại là một mũi kép và 3 mũi bính. Cái chỗ này giải thích thì các bạn hơi khó hiểu, nó lúng túng một tí, nhưng mà các bạn cứ móc giống như là mình hướng dẫn, thì sau khi ráp đến 2 cái vòng nách ráp lại với nhau, các bạn sẽ hiểu cái chỗ này. Các bạn sẽ ngay từ cái chỗ V này, các bạn lên cho mình 5 bính, quay ngược sản phẩm lại, móc vào ngay chỗ mũi bính thứ 5 một mũi đơn, sau đó tăng lên cho mình 6 mũi bính. Sau khi các bạn tăng xong 6 mũi bính, các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cụm V này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Sau đó tiếp tục là 3 bính. Và ở chân tiếp theo là chân mũi đơn, các bạn sẽ móc cho mình cụm V vào đó. Tiếp tục là 3 bính. Chân tiếp theo là một mũi đơn, 3 bính và cụm V tiếp theo. Cứ như vậy các bạn sẽ móc cho đến sang đến đầu bên này giúp mình. Sang đến đầu bên này, các bạn sẽ dùng một đoạn dây tạo một cái nút thắt như thế này. Sau đó các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái cụm V này. Cái cụm V này ban đầu chúng ta móc là 6 mũi bính và một mũi kép chung chân. Thì các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái mũi bính thứ 3, tính từ dưới chân này đi lên nè. 1 2 3. Các bạn sẽ đâm kim vào cái mũi bính thứ 3 này. Các bạn nối sợi. Sau đó các bạn sẽ móc cho mình 5 mũi bính. 1 2 3 4 5 mũi bính. Sau đó các bạn để chờ ở đây. Đây là một nửa thân trước nha. Sau khi các bạn móc đến đây, các bạn để chờ, có nghĩa là mình chưa có hoàn thiện ngay chỗ này. Mình chỉ đi tới cái vòng nách bên, mình đi từ bên trái mình đi sang bên phải, và mình đang đứng chờ ở cái vòng nách bên phải này. Chúng ta chờ cái phần nửa thân sau để chúng ta ráp lại ở đây. Mình đã móc xong một nửa thân sau, và nửa thân sau này mình đo được là 20 cm, giống như một nửa thân trước. Chúng ta sẽ dừng lại ở cái hàng có cái mũi V ở hai đầu. Chúng ta không dừng lại ở cái hàng có một mũi đơn nha các bạn. Chúng ta dừng lại ở hàng có một mũi kép, 3 mũi bính và một mũi kép chung chân, giống như cái cách mà chúng ta đã chiết nách của cái phần một nửa thân trước. Thì đến đây bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu, các bạn sẽ tăng thêm cho mình ở đây 10 mũi bính. 2 3 4 5 6 7 8 9. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Các bạn sẽ quay ngược sản phẩm lại. Các bạn sẽ đâm kim vào mũi thứ 9, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Đâm kim vào mũi thứ 10 chứ. Móc cho mình một mũi đơn, sau đó là 3 bính. Và các bạn sẽ đếm cho mình 1 2 3 4, đâm kim vào chân bính thứ 5. Móc cho mình một cụm V gồm có một mũi kép, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Sau đó sẽ là 3 bính và các bạn sẽ móc vào trong cái cụm V này một mũi đơn cho mình. Bên trong này chỗ nào có chân đơn thì các bạn sẽ móc cụm V, và chỗ nào có cụm V các bạn sẽ móc vào trong lòng của dây bính, nó là mũi đơn giống như bình thường, cho đến đầu bên này giúp mình. Thì sang đến đầu bên này các bạn sẽ dùng sợi để nối vào cho mình 10 mũi bính. Các bạn sẽ lấy một đoạn sợi, sau đó các bạn tạo một cái nút thắt như thế này, và các bạn sẽ nối vào trong chỗ cái cụm V này, móc cho mình 10 mũi bính. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bạn móc thêm cho mình một mũi nữa là 11. Mũi này dùng để khóa cái chân của chúng ta lại. Rồi các bạn sẽ tiếp tục móc ở đây, ngay chỗ cái cụm V này, các bạn sẽ móc vào trong lòng cụm V này cho mình một mũi đơn, sau đó là 3 bính và 1 2 3 4, móc vào chân thứ 5 một cụm V gồm có một mũi kép, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Sau đó các bạn sẽ tăng cho mình 3 bính và móc vào cái chân cuối cùng này, chân bính cuối cùng này một mũi đơn. Chúng ta đã, thì đây là một nửa thân sau. Một nửa thân sau này mình cũng đã hướng dẫn các bạn cách chúng ta bắt đầu để móc cái phần nửa thân sau, và các bạn cũng sẽ móc đến tổng cái chiều dài của một nửa thân sau bằng với cái chiều dài của một nửa thân trước là 20 cm. Sau đó các bạn cũng sẽ móc thêm mỗi bên là 10 mũi bính, và cách thực hiện giống như là của phần chúng ta ra nách của nửa thân trước. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tiến hành, chúng ta sẽ ráp một nửa thân trước và một nửa thân sau lại với nhau. Thì ở đây nửa thân trước của chúng ta nó đang ở mặt trái của sản phẩm, đây là mặt phải này các bạn. Tất cả những cái mũi bính nó nằm cùng một hướng với nhau, giống như là những cái mũi mà chúng ta đã móc giống như là những cái mũi thắt bím như thế này. Và đây là mặt trái. Thì ở bên này một nửa thân trước nó là mặt trái, thì một nửa thân sau các bạn cũng sẽ tiến hành từ mặt trái của sản phẩm. Các bạn sẽ khóa mũi ở cái phần chờ của một nửa thân sau này. Sau khi các bạn để hai nửa sản phẩm của chúng ta nó nằm cùng hướng với nhau, tất cả đều là mặt trái, thì chúng ta sẽ tiến hành ráp một nửa thân trước và một nửa thân sau lại với nhau bằng cái sợi dây mà chúng ta đang móc 5 mũi bính thêm đây. Thì sau khi chúng ta móc xong 5 mũi bính ở đây, các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái chân đơn của cái sản phẩm mà chúng ta đang móc của một nửa thân sau. Các bạn sẽ móc cho mình một mũi dời. Sau đó các bạn sẽ lấy sợi một lần nữa, chúng ta khóa luôn cái mũi móc ở đây lại.
cái sợi dây thừa này chúng ta sẽ giấu sợi sau. Sau khi các bạn đã nối được hai bên của cái vòng nách của chúng ta rồi thì các bạn sẽ tiến hành móc cái đoạn còn lại. Ở đây đi đến ngay chỗ vòng nách, các bạn đang móc xong cụm V ở đây lên 3 bính, móc một mũi đơn và tiếp tục lên 3 bính. Thì ở ngay chỗ cái chân đơn này các bạn sẽ móc cho mình là một cụm V. Các bạn cứ móc bình thường là một cụm V. Sau đó vẫn tăng 3 bính. Thì sau khi móc xong cụm V ở chỗ này, chúng ta sẽ móc là một ở đây là cụm V, thì chúng ta sẽ móc vào cụm V này là một mũi đơn, tiếp tục là tăng 3 bính. Thì ngay chỗ cái chân mà chúng ta khóa hai mũi lại với nhau đây, cách 5 bính nè, 1 2 3 4 5, ngay chỗ cái mũi bính thứ 5 mà các bạn vừa mới nối hai cái nửa sản phẩm lại với nhau đó, các bạn sẽ đâm kim vào đó, móc cho mình một cụm V. Mình sẽ làm lại chỗ này một lần nữa để cho các bạn dễ dàng quan sát. Thì đi đến đây là ngay chỗ chúng ta vừa thêm 5 mũi bính và nối sợi. Thì ở đây chúng ta vừa móc xong cụm V và đến đây chỗ này các bạn có nhìn thấy rõ nó là một cụm V không? Chỗ này nó là một cụm V nè, gồm có một kép 3 mũi bính và một mũi kép chung chân. Thì các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái cụm V này. Ở đây các bạn móc cho mình một mũi đơn. Các bạn sẽ đâm kim vào đây, móc cho mình một mũi đơn. Thì sau khi móc xong mũi đơn, các bạn sẽ tăng cho mình là 3 mũi bính. Và tiếp theo sẽ là một cụm V. Thì một cụm V này nó sẽ nằm ở giữa 5 mũi bính bên này và 5 mũi bính bên kia. Nó sẽ nằm ngay chỗ cái mũi mà chúng ta đã nối hai vòng sợi lại với nhau. Các bạn sẽ đâm kim vào đó và móc cho mình một cụm V. Lại tiếp tục là tăng 3 bính. Và ngay chỗ cái cụm V bên phía một nửa sản phẩm còn lại, các bạn sẽ đâm kim vào cái cụm V này, móc cho mình một mũi đơn. Và phía trong này thì các bạn móc giống như bình thường, chỗ nào có mũi đơn các bạn sẽ móc cụm V, và chỗ nào có cụm V các bạn sẽ móc mũi đơn. Các bạn sẽ móc như vậy cho đến gần cuối cái đoạn nách bên này. Mình sẽ hướng dẫn các bạn nối hai cái vòng này lại với nhau luôn. Đi đến cuối hàng, đến cái vòng nách bên này, thì ở đây chúng ta từ cái vòng nách phía một nửa thân trước đầu tiên chúng ta đã tạo thêm 5 mũi bính dư ở đây. Thì ở cái vòng nách bên này chúng ta sẽ không tạo thêm 5 mũi bính nữa. Các bạn sẽ chập đôi sản phẩm lại như thế này. Ở đây chúng ta sẽ móc những cái mũi cuối cùng của cái phần nách. Sau khi các bạn móc cụm V ở đây, các bạn sẽ tăng cho mình 3 bính và móc một mũi đơn vào cái cụm V cuối cùng của phần nách bên phía một nửa thân sau. Sau đó các bạn cũng tăng cho mình 3 mũi bính. Và ở ngay chỗ cái mũi đơn cuối cùng của cái sợi này, các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi kép. Ngay chỗ này các bạn sẽ chập đôi cái sản phẩm của chúng ta lại chỗ này. Sau đó các bạn móc vào
ngay chỗ cái mũi đơn của một nửa thân sau, móc xuyên qua một mũi đơn của một nửa thân trước, kéo sợi và móc cho mình một mũi kép ở đây. Sau đó các bạn chỉ tăng cho mình 2 mũi bính và các bạn vòng chỉ qua kim, đếm từ dưới lên 1 mũi bính, 2 mũi bính, 3 mũi bính của cái phần một nửa thân bên kia. Các bạn kéo sợi, móc cho mình một mũi kép. Như vậy là chỗ này chúng ta vẫn có đủ một cụm V, và chúng ta cũng đồng thời là chúng ta nối luôn hai cái vòng nách này lại với nhau. Ở này chúng ta móc đủ mũi nha các bạn. Thì như vậy mình đã móc xong, mình đã ráp xong một nửa thân trước và một nửa thân sau lại với nhau, và cũng hoàn thiện xong cái phần chiết nách và ráp nách. Thì tiếp theo nữa, từ đây chúng ta sẽ móc xuống như thế nào mình hướng dẫn luôn. Thì ở đây cái vòng chỉ trên kim của chúng ta nó đang ở giữa cái cụm V, thì giữa cụm V này chúng ta lên một hàng tiếp theo, nó sẽ là cái mũi đơn ngay chỗ này. Các bạn lên cho mình một mũi bính và vòng chỉ qua cái dây bính, lấy cho mình một mũi đơn ở đây. Sau khi các bạn móc xong mũi đơn ở đây, các bạn tăng cho mình 3 mũi bính, và ngay chỗ cái chân đơn của cái hàng bên dưới các bạn sẽ móc cho mình một cụm V. Tiếp tục là 3 bính, một đơn, 3 bính, một cụm V tiếp theo. Tất cả những cái mũi còn lại các bạn sẽ móc giống như bình thường cho mình. Mình chỉ hướng dẫn các bạn cái chỗ khác biệt ngay chỗ cái mũi đầu tiên đây thôi. Thì các bạn móc hết đến cuối vòng. Mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn cách chúng ta kết vòng ở đây và lên tiếp một hàng nữa. Đi đến ngay chỗ vòng nách này, mình nghĩ rằng mình cần phải quay lại cái chỗ này để cho các bạn dễ quan sát. Thì đến đây, đây là cái vòng nách ngay chỗ chúng ta nối. Thì chỗ nào có cụm V này thì các bạn sẽ móc mũi đơn, mà chỗ nào có mũi đơn thì các bạn cũng móc cụm V giống như bình thường. Đến đây các bạn sẽ đâm kim vào cái mũi đơn này, các bạn móc cho mình một cụm V. Và ngay chỗ cụm V này các bạn cũng sẽ móc cho mình một mũi đơn. Các bạn móc liền qua luôn. Chúng ta đã ráp nách rồi thì từ đây chúng ta sẽ móc xuống cái phần thân, chúng ta không còn móc cái phần nách nữa, cho nên các bạn cứ móc liền với nhau. Rồi, chúng ta đã sang cái phần thân bên kia rồi đó. Thì như vậy là chúng ta đã móc liền hai phần nách lại với nhau để đi xuống cái phần thân áo. Đi đến cuối vòng, đây là cái mũi đơn mà chúng ta đã bắt đầu. Thì các bạn cứ móc đến cuối cho mình giống như bình thường. Ở đây sau khi các bạn móc cụm V cuối cùng này, các bạn sẽ tiếp tục tăng cho mình 3 mũi bính và đâm kim vào ngay chỗ cái mũi đơn đầu tiên chúng ta đã tạo để bắt đầu cái vòng đầu tiên này. Đâm kim vào đây và lấy sợi móc cho mình một mũi dời. Sau khi các bạn lấy sợi và móc xong một mũi dời ở đây, các bạn sẽ tăng cho mình 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mũi bính. 3 mũi đầu tiên sẽ đại diện cho một mũi kép, và 5 mũi tiếp theo là 5 mũi của cái dây bính bên trong của cụm V này. Tiếp theo các bạn lấy sợi và đâm kim vào ngay chỗ cái chân đơn đó, kéo sợi lấy cho mình một mũi kép nữa. Chúng ta có cụm V đầu tiên để lên cái hàng thứ hai, hàng tiếp theo. Thì từ đây các bạn sẽ móc giống như bình thường, tăng 3 bính
Và chỗ nào có cụm V chúng ta móc mũi đơn, và chỗ nào có mũi đơn chúng ta sẽ móc cụm V. Hết hàng này đến hàng khác các bạn cứ tăng liên tục như cho mình. Và để các bạn tăng cái phần thân bên dưới này thì các bạn sẽ đo giúp mình từ vai đi xuống eo của các bạn là cái chiều dài nó được bao nhiêu. Ở đây từ vai đi xuống eo, các bạn đo từ vai đi ngang qua ngực và đi xuống eo nha. Thì mình là 36 cm. Các bạn sẽ để thước dây ngay từ cái hàng đầu tiên của cái vai như thế này. Các bạn kéo xuống. Ở đây chúng ta được 21 cm thì các bạn cần phải móc cho đủ với cái số đo từ vai đi xuống eo. Như mình ở đây 21 cm thì mình cần phải móc thêm một đoạn dài nữa cho đến khi nào đủ 36 cm thì mình sẽ dừng lại. Các bạn cũng như thế, các bạn cũng sẽ đo từ vai đi xuống eo của các bạn, sau đó móc đủ với cái chiều dài đi xuống cái phần thân. Và mình dừng lại ở cái phần này. Các bạn cứ như thế, các bạn móc đi xuống đủ với cái chiều dài mong muốn đến eo giúp mình. Sau khi các bạn móc đủ cái chiều dài mà mình mong muốn từ trên vai đi xuống với ngay chỗ eo, ở đây mình móc là dài 34 cm. Thì sau khi các bạn móc đủ cái đoạn chiều dài này, chúng ta sẽ cùng tiến hành, chúng ta sẽ khâu cái phần vai lại như thế này. Thì để tiến hành khâu phần vai lại, mình sẽ hướng dẫn các bạn như sau. Các bạn bắt đầu lấy cho mình một đoạn sợi, sau đó các bạn sẽ tạo một cái nút thắt như thế này. Chúng ta sẽ quay ngược sản phẩm lại, chúng ta sẽ tiến hành từ vai, từ cái phần thân sau của áo, chúng ta sẽ tiến hành từ thân sau móc lên thân trước. Các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái mũi đầu tiên của cái phần chúng ta đã tạo một hàng bính ở đây. Các bạn sẽ đâm kim vào đây, lấy sợi. Trước tiên sau khi lấy sợi, các bạn sẽ móc cho mình một mũi bính ở đây. Sau khi móc xong mũi bính ở đây, các bạn sẽ lên cho mình 3 bính. Và các bạn cầm cái sản phẩm của cái phần mặt trước này, các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái chân bính đầu tiên, lấy sợi, móc cho mình một mũi dời vào ngay cái chân đầu tiên. Sau đó các bạn tiếp tục tăng 3 bính. Sang cái phần thân sau, các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ mà các bạn đã móc cái mũi đơn này. Đâm kim vào mũi đơn này. Các bạn kéo sợi. Các bạn lưu ý cho mình là đâm kim vào cả cái mũi đơn nha các bạn, chứ không đâm kim vào ngay chỗ cái mũi bính này nha. Các bạn đâm luôn vào trong mũi đơn này, lấy sợi, móc cho mình một mũi dời. Lại tiếp tục là 3 bính. Và sang cái phần thân trước, các bạn cũng sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái chân mũi đơn này, lấy sợi, móc cho mình một mũi dời. Lại tiếp tục 3 bính. Và sang phần thân sau, đâm kim vào ngay chỗ cái chân đơn này, đâm vào luôn ngay chỗ cái chân đơn nha các bạn, lấy sợi, móc một mũi dời. Cứ như vậy các bạn móc cho mình để móc liền hai mảnh lại với nhau bằng những cái mũi dời như thế này, nó sẽ tạo thành cái đường xích sắt như thế này. Chúng ta sẽ không phân biệt được chỗ nào là chỗ chúng ta đã nối hai cái vai lại với nhau. Nhìn nó sẽ rất là đẹp mắt mà nó không có bị gồ lên.
Các bạn lưu ý nha, là các bạn phải móc vào trong cái mũi đơn, hoặc là móc vào trong trong lòng của cái mũi như thế này. Các bạn không lấy ở ngoài đầu của cái mũi bính này nha, nó sẽ làm cho chiếc áo của ta nó bị kéo sợi, nó xấu. Đây. Và sau khi hoàn thành, chúng ta sẽ không nhìn được cái chỗ nào là chỗ chúng ta đã nối một nửa thân trước và một nửa thân sau lại với nhau. Chúng ta không tìm ra được nha các bạn. Rồi sau đó các bạn sẽ khóa cái mũi móc của chúng ta ở đây và giấu sợi. Rồi các bạn sẽ tiến hành giấu sợi ở đây. Đây, cả hai bên chúng ta rất là khó để nhận ra được cái chỗ chúng ta đã nối, và ngay chỗ cái vai này nó sẽ không có bị gồ lên giống như cái cách mà chúng ta chập hai mũi lại với nhau để mà móc. Như vậy mình đã hướng dẫn các bạn xong được một nửa cái phần áo này. Bây giờ sau khi đã móc xong đến đây, chúng ta sẽ cùng tiến hành chúng ta sẽ móc cho cái phần một nửa thân dưới nó xòe.